Will the Sangha with great virtues out of compassion for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tặng thịnh, vì thứ pháp hội cập nhật tiếp chúng sanh. Tịnh duyên diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát từ ly khổ đắc lạc. Tốc chứng vô sanh. Homage to the Blessed Noble and Perfectly Enlightened One. Namo Saranto Suchedo Ye Alahudi San Miao Samputo Ye. Namo Takatha Toya Daya Alahade Tam Miao Tam Bo Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma, 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and maintain within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa bai jie wan jie an zao yu wo jin jian wen de shou zhi yan jie ru lai zhen xue yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Sixth Patriarch, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshu, and the novice monks, all good advisors of Mitofo, 诸佛菩萨、六祖、师父上人、二位大德、二位沙弥、二位善知识，阿弥陀佛。Kính thưa Hòa Thượng Kinh Hoa, kính thưa Lục Tổ, kính thưa Hòa Thượng Tiền Hoa, chư Phật Bồ Tát, kính thưa Lục Tổ, kính thưa Hòa Thượng Tiền Hoa. Kính thưa Thầy, kính quý Thầy, quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Okay, today is the 28th of July, 2013. We are gathered in Rosemead, California, to continue our discussion of the Vajra Sutra. Okay, you should be on slide 583. Okay, I need to warn you, we are going into the advanced areas of the sutra where we are discussing quite profound principles that is geared towards the enlightened beings, believe it or not. Chứ thầy phải báo cáo cho quý vị trước, cảnh cáo quý vị trước. Cái phần kinh này, phần thứ hai này là cái phần của cái đấng giác ngộ, cái bậc thánh tăng, thánh nhân hiền thánh nhân. This is the section of the sutra where the Buddha teaches the sages and the worthy ones. Okay, so it's pretty advanced. However, it doesn't mean that you cannot possibly comprehend it. Điều không có nghĩa là quý vị không thể hiểu được. Okay, you still need to pay attention, listen to it. Quý vị phải cần chú tâm nghe và because for two reasons, có hai cái lý do. Number one is that you plant the seeds for future understanding. Thứ nhất là trồng cái chủng tử để mà sau này mới hiểu. For example, when ăn trái cây, you need to first plant the seeds. Thì trước hết quý vị phải trồng cấy cái cây đó, trồng xuống đất. And it takes a while. Rồi mới từ trái mới mọc ra. For example, we have some dragon fruits in our temple. If you first start to plant a dragon fruit, it takes about 2 years before. At the second year, that's when you get the fruits.
Giống như cái cây thanh long, quý vị trồng thì 2 năm sau nó mới bắt đầu phát trái rồi. Okay, so it's the same thing. You want to understand the true and deep principles, you have to plant the seeds. That's the one reason. That's why you still have to listen. But you listen and don't try to understand. Nghe để không có đòi hiểu. And number two is that, thứ nhì là you never know, because maybe if you have listened to it before, như khi trong kiếp trước, quý vị đã từng nghe rồi. Maybe in a prior life, you listened to it already. Chances are that you did. Thường thường á, là đa số những cái vị mà còn sống sót ngày hôm nay là quý vị đã nghe cái pháp giáo lý rồi. I will tell you that those of you who've been coming regularly to this lecture are the ones who is not the first time. I assure you of that. Khi những cái người đừng tới nghe đều là những người đã từng nghe rồi. I know. I mean, you should go like this. Yeah. I'm hot stuff. It's true. Because it takes repeated exposure. Tại vì phải cần nghe lui nghe tới. It takes many times before it sinks in. Thank you. Okay, because what happened is that it takes many times to listen to it. Okay, the first time you listen to it, it's very clear. You run away immediately. The first time you say, this is a lot of nonsense. Okay? Tại vì cái vị nghe mà lần đầu á, thường mà nghe nhiều lần. Thường những người mà sống sót còn nghe đều như vậy là những người đã từng nghe kinh này rồi. Okay? Tại vì cái lần đầu tiên á, quý vị nghe là quý vị sẽ từ bỏ. It's very clear. The first timers, they run away. They said, this is nonsense. What are you talking about? Okay? And khi những người mới nghe lần đầu, ai cũng bỏ chạy. Tại nói cái kinh này nó khó hiểu, nó khó chịu. But if the fact that you hang in there and you're not rejecting the principles here, I assure you it's not the first time. Những người mà nghe đều là người đã từng nghe lâu rồi. Okay? The more you listen to it, the more it makes sense. The more it gets deeper. The deeper it gets into your Buddha nature. Càng nghe nó càng thấm nhuần vào cái Phật tánh của quý vị. Then it begins to make sense to you. Somewhere inside of your tummy. Yeah. Somewhere inside your dandy, your belly. It rings true. Cũng như cái vị nghe nhiều lần, càng nghe càng nhiều đó. Okay? Có thể ngủ gà ngủ gật. Even if you listen, you sit there and you doze off. Oh my God, this is such a good lunch today and I can't stay awake. Bây giờ quý vị ngồi đó, nhắm mắt lại và nói trời bữa nay ăn trưa ngon quá. Vì cái bụng nó hơi nặng. Mình mở mắt không nổi. You can't even open your eyes. Okay? Even you don't open your eyes, mặc dù quý vị không có mở mắt nữa. And I'm not looking at anyone in particular. There's some people who I will assure you when it comes at 12:30 on Sunday afternoon in the Buddha hall, that's when they sleep. They sleep the best in the Buddha hall. I know such people. Okay? Có những cái người mà đợi tới Chủ nhật 12 giờ chiều đó, 12 giờ trưa Chủ nhật đó, mới tới Phật điện ngủ một cách ngon lành, ngủ ngon nhất, mà ở nhà ngủ không được ngon như vậy. I assure you that during the week and the rest at home, they don't sleep as well. Okay? It's only during the 12:30 on Sunday afternoon that's when, oh my God, it feels so good. Okay? Even when you sleep, I'm serious. I'm not joking. I'm not BSing you. Quý vị, thầy biết có những người như vậy. Đến đúng 12 giờ rưỡi mới vào Phật điện, ngồi xuống là ngủ. Ngủ một cách sung sướng không thể tưởng tượng nữa. Tại sao như vậy? Okay? Even if you sleep, your hearing still register. Cái sự thật như vậy thưa quý vị. Mặc dù quý vị có ngủ gà ngủ gật đi nữa, tâm quý vị, cái tai nó vẫn nghe được như thế. Okay? Your conscious mind is asleep, but your Buddha nature is not. Cái óc một suy nghĩ quý vị nó ngủ thôi, nhưng để cái tâm quý vị nó vẫn nghe được như thường. That's why we may make fun of the people who sleep during Sunday afternoon. Thì mặc dù thầy chọc những cái người chuyên môn ngủ gà ngủ gật buổi chiều Chủ nhật, okay? But
We don't give them a hard time, nhưng đều không có đuổi họ ra. Tại sao? Tại mình biết họ vẫn nghe như thường. Okay? The Buddha nature still listen, even though they're sleeping very happily. Okay? This is an exception. Cái đây là cái duy nhất mà nó đặc biệt. At the Sutra lectures, by the way. Okay? You can still sleep in a Sutra lecture as long you don't snore. Nói cách khác, thầy kết luận. Quý vị có quyền ngủ gật trong cái buổi giảng kinh, nhưng đều không có quyền ngáy. Cái đó, that's the only requirement I have. You cannot snore because you're competing with me. Nếu quý vị ngáy, quý vị đang cạnh tranh với thầy. And I don't like competition. Thầy không thích những người cạnh tranh với thầy. You know, by the way, that the first time I went to attend my late teacher's Chinese teacher's lecture. Quý vị biết lần đầu tiên mà thầy tới nghe vị ân sư thầy ngài Tiến Hóa đó, giảng kinh. Okay, he was lecturing at ITI. This is the very first time I went to listen to Master Hsien Hoa's Dharma talk. Lần đầu tiên ấy, cách đây lâu rồi. This is over 20 years ago. Something like 21 years ago. 21 năm trước. Lần đầu tiên thầy tới nghe ngài Tiến Hóa giảng kinh ở cái Millbrae, ở cái chỗ ITI. Okay. There was a table like this in front, and Master Hsien Hoa is there. Thì có cái phòng nó nhỏ. That room is about this size, and they put a table, a long table, those cheap folding table. Cái bàn mà nó xếp đó, you can tell right away. Master Hsien Hoa's operation is very, very budget. Okay, he's very rich, has so much money, but he's very low class, if you ask me. Mặc dù ngài Tiến Hóa giàu dễ sợ lắm, mà xài rất là tiết kiệm, kỳ cục dễ sợ lắm. Ngồi giảng kinh, can you imagine a great Dharma master lecturing on a folding table? This is so unadorned. Nghèo nàn không thể tưởng được. But they think about it. I'd be embarrassed if I sit there at the table and say, "Oh my God." Well, people think of me. I mean, my teacher, he sat there on his folding table, like a long table from here to here. Okay, folding table. Next to him was Hằng Shu, bên cạnh đó, thầy Hằng Thật. Okay, and then 2 or 3 more monks next to him. Okay, so he's there, Hằng Shu is there translating for him. Thầy Hằng Thật chưa muốn dịch cho thầy ngài Tiến Hóa. And then there's the 3 more monks. And so I walked in there. I walked in late. They nghe thôi, because Master Hsien Hoa, whenever he speaks Dharma, he doesn't advertise. He doesn't put it on the newspaper like a Vicky would do, like a text would do. Hey, the great master is lecturing here at ITI today. Come and make offerings. Come and listen to this great and eloquent master. Such an interesting person to listen to. When you listen to him, it's fascinating. I tell you, he's so lively. Okay, he is so interesting. Ngài Tiến Hóa giảng hay dễ sợ. Mà ngài không có như quý vị đâu. Những người thầy khác là nói quảng cáo, nói là bữa nay hòa thượng thượng tọa giảng kinh, thành quý vị phải tới mà nghe, lo đắng tới đó mà nghe, không có đâu. He comes and he shows up, and the people call each other, told their friends, say, "Oh, hey, sư phụ is here." Thành coi người ta khi mà ngài tới như vậy, bất cứ chỗ nào thì bạn bè phải kêu nhau. So you see, the hall, okay, 1/3 is filled up, the rest is empty. Thành cái phải biết ngài tới ngài giảng kinh như vậy, cái phòng lớn khoảng chừng maybe twice as many people as today. Okay, today is a big crowd. Ngày hôm nay là ngày đông lắm đó. I admit to you, you know so you don't know. When we have newcomers, we love it because why? Because we like people. Anyway, so the great monk like him, he's very famous by the time I knew him. Thầy quý vị biết không? Lúc mà thầy biết nghe cái danh ngài Tiến Hóa là ngài nổi tiếng dễ sợ, nhiều đạo tràng dễ sợ, tôi cúng dường dễ sợ, Đài Loan nổi tiếng, Việt Nam nổi tiếng này nọ đấy. Mà ngài giảng kinh như vậy là 1/3 của cái phòng lớn này có người ta ở, người ta nghe thôi. Tại thầy chỉ đồn chuyện đó thôi. Because even though they call their friends and say, "No, I'm busy." Okay, I have work to do. I have to make money. So a third of the room is filled. Thành ra có 1/3 của cái phòng đó là đông. Okay. And he would sit there in front of the cheap table, folding table, ngồi trên phòng, như vậy. And then way in the back are his left home disciples. Rồi cái gì biết sao? Ở tuốt cái phòng phía sau á, okay, là những cái vị đệ tử xuất gia của ngài.
You know, you see the Dalai Lama speak, cái vị nghe khi mà ngài Dalai Lama thuyết pháp, you know, all the monks sit on the stage with him. Những cái người tăng á, ni á, được mời lên ngồi cùng một cái trùng cái right? You see that, right? You come to one, right? Me too. Okay. Tới đó thì những cái người xuất gia được mời lên trên cái khán đài ngồi. On the stage itself, the big stage, the Dalai Lama sits here, and around him, okay, are the monks and nuns. The senior monks, the other big abbots, they sit there and listen to những cái vị mà phương trượng, những cái chùa lớn là đều tới đó ngồi nghe. And I was invited on the stage as well. Lúc mà thầy tới, họ cũng mời thầy lên nữa. But I refused. Okay, thầy từ chối. I don't like the spotlight. Mỗi lần đèn nó chiếu và thầy khó chịu nữa. Thầy không chịu đấy. So you know what they did? They placed us in front of the row, the auditorium, the Pasadena auditorium, by the way, not too far from here. Thì cái auditorium là những cái hàng đầu là những người xuất gia ngồi. So you see, all the leftfold people, they are in front. Thì những cái người xuất gia thường ta ngồi trước. Okay? My master, my late Chinese master, ngài Tiến Hóa giảng pháp, their disciple would sit in the back. Đệ tử xuất gia ngồi phía sau. Why? Tại sao vậy? Tại sao vậy Quang Ngân? I got in, I found out. Thầy tới thầy cũng mới biết. I got in and I said, I don't want to be in front. Thầy vào thầy cũng trốn, thầy nói thầy không muốn ở trước. So I sat way behind the loveful people. Thầy cái phía sau, dạy cái ghế phía sau, thầy ngồi phía sau của mấy thầy mấy cô nữa. So I would sit behind these monks and nuns, his disciples. So you see, in front, there's a few rows that people filled up, and then all empty seats, and then there's some rows of his leftfold disciples. I would sit even behind them. Anh quý vị thấy không? Những người mà tài gia thì ngồi trước để nghe ngài Tiên Hóa giảng pháp, xong rồi dạy trống đầy, trống hết, không có ai ngồi hết đó. Xong phía sau tuốt ra phía sau thì có một cái hai ba cái hàng của người đệ tử xuất gia của ngài. Okay? And thầy mới ngồi phía sau nữa. Why? Because I always want to sit in the back so I can see everyone. Thầy thích tới ngồi như vậy, có thể quan sát hết tất cả mọi người. Okay? And I quickly found out. Rồi thầy lập tức thầy khám phá ra tại sao những người xuất gia ngồi phía sau. You know, I quickly discovered why they would sit in the back. Thì mình khám phá là tại sao mấy người xuất gia ngồi phía sau. Kim Diện con nghĩ tại sao vậy? Con nghĩ tại để không ngủ. So I asked my Vietnamese transcriber, what do you think? Because I knew she would have the answer already. This is a trick when you lecture, by the way, my boys. Don't ask questions they can't answer. Okay, then they feel good about transcribing for you. Thành ra cái này là thầy hỏi, thầy cho cái gì một cái mánh này. Khi mà giảng kinh á, hỏi câu hỏi, ai hỏi câu hỏi, thầy hỏi mà những câu hỏi người ta trả lời được, thì người ta mới tiếp tục ghi chép lại cho mình. Hỏi một câu hỏi mà người ta không trả lời được, người ta chán, nó cái nào không hiểu, hỏi mình hiểu thôi mình không chép nữa, là mình phiền lắm. So she answered my transcriber. She says that because they are sleeping. See, she got the answer already. Okay, ngồi sau đó ngủ ngon. They love it. They sit there. Có vài phút là ngủ. And then they wake up and then they leave. You could see them swaying in all directions. Họ ngủ mà họ cứ xoay qua xoay lại hướng để ngã lưng là tới chi qua chi lại. And you know what? Chuyện lạ nhất. This is what's most interesting. I see, I know you're talking. Don't think you're closing your eyes. I know you're not meditating. Then quý vị, thầy nói cái gì nghe. Những người mà nhắm mắt lại khi mà thầy nói giảng pháp, thầy biết cái vị chắc chắn không có thiền rồi đó. I know you're not meditating. I know you're not in samadhi. I know why you're closing your eyes. Because Master Shura look at himself. Tức cười như cái thầy thấy ngài Tiên Hóa nhìn. You know, Master Shura look at all his boys and girls. Ngài nhìn những đệ tử của ngài. Okay, he just looked. He was not unhappy, không có khó chịu. Okay, he has no scowl, no frown on his face, không có nhăn mặt, nhìn một cách thỏa mãn.
Okay, yeah. And I could detect back then there is certain kind of kindness or compassion in his eyes. Lúc đó thầy thấy một cái ánh mắt mà nó từ bi trong ngài. Back then I was anti-Buddhist, hồi đó thầy không có tin tưởng Phật giáo. Okay, thầy không thích Phật giáo. I think that people who shave their hair are strange. The hair is to adorn you. Why would you want to shave your hair? Hồi đó thầy không tin những người mà cạo đầu, tại vì họ cạo đầu là những cái chuyện làm hơi quá tích cực. Cái đầu tóc nó đẹp nhưng mình không cạo nó uổng. But back then I could see this kindness and compassion in his eyes. Thầy thấy cái ánh mắt mà nó từ bi của một cái vị tăng già nhìn tới hai mấy đứa trò lên ngủ gật. He look at these people because you can tell they lose control of the body. They shifting constantly, đổi qua đổi lại, vẹo lui lại tới hỏi. Okay, but no snoring, đều không có ngáy. You see, the professional lecturer speakers, họ rất kinh nghiệm khi mà giảng kinh, mà ngủ gật không khi giảng kinh, thành là không ai ngáy hết. The whole, the bunch of them, okay, họ ngủ sau coi sẽ lại, they all swaying this and that. No one was awake, không ai mở mắt hết. Okay, mà ngài thì ngài nhìn một cách tỉnh bơ. He looked at them. Oh, this is kind and compassion. Why would it be kind and compassion? Tại sao là cái ánh mắt từ bi được? I couldn't figure it out. I said, this is strange. If most ordinary people would be so insulted. I'm your teacher. I come here so far away to speak to you and you fall asleep. Thì quý vị biết không? Lâu ngài mới tới cái chỗ cái học đạo tràng đó. Đệ tử nó tới nó nghe xong nó ngồi nó ngủ. Sao có chuyện lạ vậy được? Why is it? Huh? I know they didn't cook lunch. Thầy biết họ không nấu ăn. Okay? I know they didn't sweep the floor. Thì chắc chắn họ không có quét sân trước khi mà ngồi nghe. Okay? It's just that the compassion of a wise teacher who sees that his students are working very hard. Một cái lòng từ bi của một cái người thầy mà biết học trò mình đang tu hành rất là gắt gao. Okay, it's perfect. You try your best, and that's all a teacher can ask for. Thành ra cái vị biết không, cái người thầy người ta đòi hỏi cái vị, nhưng là cái vị chỉ cần cố gắng hết sức là được. Không ai đòi cái vị thành công. Okay, so this is a spirit that I learned from him that very one day. Now I look back, I remember how it is. Thầy nhớ những lúc đó. And so now I'm training myself not to get too upset when people doze off in my lecture. Thành ra thầy tập từ đó, thầy nhớ, thầy không có nổi giận khi mà người ta ngủ gật. Okay. Anyway, back to slide 583. It's been trở về lại cái tấm 583. Okay. So this lecture, this part of the Sutra says, I attained the fruition of Buddhahood. But actually, I attained nothing. We're in the midst of explaining that. Chúng ta đang bàn về cái phần kinh mà nói rằng Đức Phật giảng rằng ta đắc được cái Phật quả, nhưng để thiệt ra không đắc được gì hết. Okay? This is because based on the principle, the principles in Buddhism, you are endowed with the Buddha nature already. Trong theo cái lý thuyết Phật giáo của mình thì tất cả mọi người đều đã sẵn có cái Phật tính rồi, including Bhante here. He doesn't believe he has a Buddha nature, but we are trying to assure him he has a full Buddha nature. Chào những cái vị thầy mà nguyên thủy này, trong cái giáo lý thầy không tin là thầy có Phật tính. Thành ra ngày hôm nay thầy tới đây. Has been 3 weeks now, Bhante? Am I correct? Almost 3 weeks now he's been with us, and we're trying to reassure him that he's here where he belongs because he's full of Buddha nature like the rest of us. Okay, we are very happy to have him. Và cái vị thầy Thích Lan tới, thầy nói với thuyết phục thầy là tất cả mọi người đều có sẵn có cái Phật tính rồi. Okay,
Because the Buddha nature is based on the Buddhist teaching, is inherent in all of us already. Cái Phật tính là ai cũng sẵn có rồi. Okay? There's no discrimination between men and women. Không có phân biệt giữa đàn ông và đàn bà. There's no discrimination between Buddhist and non-Buddhist. Không có phân biệt giữa Phật tử với là không phải Phật tử. You know that? Even the non-Buddhists, believe it or not, guys, they have the Buddha nature as well. Ngay cái người Phật tử, không phải là Phật tử ngoại đạo đâu, không có Phật tánh đâu. This is the thing that differentiates Buddhism from the other religions. Cái này là sự khác biệt giữa cái Phật giáo với là những cái tôn giáo khác. Thì thấy không? Là tại vì ngày hôm nay có một cái người mà trình độ thấp, thành phải giảng cái trình độ thấp, nói rộng lại người ta lại. Nhiều khi mà mình phải uyển chuyển, nó phải uyển chuyển, hiểu không? Không thể nói nó cao siêu quá. Ngày cái người mà trình độ cao mình giảng theo cái trình độ cao, thấp mình giảng trình độ thấp. So what happened is that what's special? Yeah, you should turn on the fan, please, if you don't mind, because you know, turn on the fan, please, David, because today it's got a little bit hot, and consistent with my Chinese teacher's approach, we very cheap. Okay. We don't have any AC in the temple, unfortunately. All right. Thành ra mình phải uyển chuyển và người ta trình độ sao mình giảng đấy, có hiểu không? Thành ra cái ngày hôm nay, so today I need you to understand this is a differentiating characteristic of Buddhism. Cái này là cái đặc sắc của cái Phật giáo chúng ta, là mình công nhận rằng là everyone is special. Khi tất cả mọi người có Phật tính, có nghĩa là sao? Là tất cả mọi người rất là đặc biệt, rất là quý giá. They don't understand anything about Buddhism, doesn't mean they don't have the Buddha nature. Mặc dù họ không biết gì hết đó, không có nghĩa là họ không có cái Phật tánh. Ai cũng có sẵn hết đó. Alright? So far so good. This is a very important concept in Buddhism. Contrary to you worrying about teaching people goodness and badness, we don't care. We say, you have the goodness. It's the supreme goodness you have already. Okay? So that's why sometimes I don't even bother reminding you, teaching you about goodness and badness, because I know you're good already. You're temporarily confused. That's all you are. This is the characteristic of Buddhism, by the way. It says, you are perfect already. You are the supreme goodness already. You're temporarily confused. That's why sometimes you create offense, you create karma that you regret later. Thành cái đặc biệt của Phật tử, Phật giáo mình đó, là nói rằng đó, tất cả mọi người đó đều có Phật tánh đó. Thành ra con biết không? Nhiều khi mình không cần bên Phật giáo Đại thừa, mình không cần nói về mấy cái căn bản lắm. Tại sao? Tại vì căn bản là họ đã có sẵn hết rồi. Ok? Mình tìm phương tiện giúp họ chế phục được cái tạm thời mà họ hư hỏng thôi. Hư hỏng chỉ là tạm thời. Fundamentally, your mistakes are only temporary, believe it or not, Jeannie. Just because you're not perfect yet doesn't mean that we look down upon you. We say, okay, we forgive you, because ultimately, you eventually will become perfect. You become pure goodness, because you are pure goodness. Tại vì cứ nhớ như vậy đó, tất cả mọi người, Phật tánh có nghĩa là sao? Phật tánh có nghĩa là quý vị là tối thiện, không có ai tốt hơn quý vị. No one can be better than you in goodness. You are supreme goodness. No two ways about it. Okay? Ai cũng là hoàn toàn hoàn hảo tốt. The reason you're not there yet, but don't get a big head. Đừng nghe như vậy, đừng có ngào mà. Okay? If you hear that and say, oh, this is great, then I'm done. Goodbye. Đừng nghe như vậy xong nói xong rồi hãnh diện, nó là không được. Như vậy tôi không cần làm gì. No. The Buddha also says, you are inherently perfect. Đức Phật dạy rằng quý vị là căn bản vốn là rất tốt, rất là hoàn hảo, hoàn thiện. Okay. Nhưng đều quý vị đang tạm thời bị cái ánh sáng vô minh, bị cái vô minh thành quý vị làm rất nhiều cái chuyện sai lầm. But temporarily for now, you are
you are confused, and you're making mistakes. And that's why the Buddha says, if you believe that, you should work on reducing your mistakes. Okay, removing your mistakes. Just like when you cook some vegetables, like a carrot, you peel out the outer layer because it's not desirable. So all you do is you peel out the bad stuff, and what's left is the perfect thing for you. Thành ra Đức Phật dạy rằng mặc dầu quý vị là hoàn toàn tối thiện, nhưng đều tạm thời bên ngoài có cái vỏ nó còn xấu, nó còn dơ bẩn, là chịu khó mà xóa đi, rửa nó đi, gọt nó đi để cho nó còn lại. And this is a characteristic of Buddhism, by the way. We advise you, we encourage you to go work on your flaws. Cái này bởi vì cái Phật giáo quý vị, this is characteristic of Mahayana, by the way, and Hinayana, by the way, Buddhism, by the way. Thành đây là cái đặc sắc của cái Phật giáo Nguyên Thủy hoặc là Đại Thừa, cùng một cái khuynh hướng là giúp khuyến khích quý vị, okay, gọt rửa những cái mà sai lầm đi. This is the fundamental approach in Buddhism, whether it's Theravada or Mahayana. We all teach you various ways to cleanse yourself, okay, base yourself so that what's left is the perfection inside of you already. Thành ra cái Phật giáo là khuyến khích quý vị gọt rửa mình để cái lớp ở ngoài nó dơ, thành cuối cùng chỉ còn ở trong nó là hoàn hảo. This is Buddhism, what Buddhism is about. Okay? Đây là cái Phật giáo. Okay, so what is that? What does it have to do with the fact the sutra says, I attain the Buddha fruition, but actually I attain nothing. Thành trong kinh nói rằng là Phật chính diện Phật. This is very advanced. It says, when I became a Buddha, I really obtained nothing. From the Buddha's mouth himself, he says. Đức Phật chính cái kim khẩu của Phật nói rằng là khi mà Như Lai đắc A Nậu Đa La Tam Miền Tam Bồ Đề, Như Lai không có đạt cái gì hết. Tại sao như vậy? Nó có liên quan với cái Phật tính. Because it's true. Because he says, I already have it already. I have it already. It's nothing new. Không đắc cái gì có nghĩa là sao? Tại vì mình đã sẵn có rồi. Okay? The reason nothing new because it's there already. Okay? Thành cái nói một cách giản dị là cứ không đắc cái gì tại vì cái gì đã sẵn có rồi. See? Can you believe that, Roberta? Yeah, that you perfect already? Perfect already? See? I thought you would agree. And why you have a scowl on your face? If you're perfect already, you're happy. Khi mà quý vị mà hoàn hảo rồi, quý vị sẽ hạnh phúc. You have no more worries, không có lo nữa. Okay? You no longer upset, không còn buồn giận, không còn hờn giận. Okay? That's the sign of perfection. Cái đó là cái sự hoàn hảo đó. You know? You're not worried anymore, không lo nữa. Okay? And so when you become a Buddha, that's when you realize that it's nothing new. I originally got it. Okay? Just like the Buddha did. When he first became a Buddha, he said, wow, fundamentally, people are endowed with this Buddha nature already. Thành khi Đức Phật mà thành đạo đó, Ngài chính bản thân của Ngài đã nói, té ra cái mọi người vốn là có cái bản tính, có Phật tính rồi. Okay? It's only because of desire and afflictions that they don't see the Buddha nature. Mà cái lý do mà họ không thấy được cái Phật tính là tại vì họ còn cái tham dục và phiền não. The key words here, folks, excuse me, let me finish my thought before you interrupt me. And you can interrupt me anytime, of course. Is that the two things here that prevent you from seeing the nature? Okay. Có hai cái mà khiến quý vị không thấy được cái Phật tính. One is desire. Thứ nhất là cái tham dục.
desires. Number two is affliction. Thứ nhì là cái phiền não. OK， 如果今天个懂吗？你的贪欲跟你的烦恼是所障你的，让你不见了你的佛性。Would you like me to explain it to you in German, Roberta? Okay, let me repeat to you in German. You don't think I can speak German, do you? No, Indian says no. How about French? Yeah, these guys have no spine. Hmm? Huh? How about in French? If I speak French, you won't know anyway. This problem is I don't dare speak German because if I say something that's might offend some German people. So that's okay. I went to French high school for your information. I resent that. Okay. Anyway, so it's only because of affliction and desire. Thầy nhớ như vậy. Kim Điền khói vậy sợ. Tôi biết mà ông này không biết nói cái khoe khoác lác thôi. My Vietnamese translator, she said, I always knew that. He's only brags. He can't do anything. All he does is talk. Ông thầy này chuyên môn là khoác lác thôi, không nói được cái gì hết á. Phải không bà Ngân? Chỉ nói không, mấy năm trời tới thấy ông nói không, ông làm gì hết á. Yes. But we're resting in our original state. Yes. In the Buddha nature. Yes. How did the desires and afflictions arise? Oh, that's a tough question. Thì cái câu hỏi này, cái người Nha Đăng đã hỏi. Let me translate the Vietnamese for you. Someday I speak Sinhalese, I assure you. Hello there. I think I remember how to say hello in Korean, but I forgot already. Okay, I think I saw that. I heard that several times in Korean, but I forgot already. Never mind. Then give me a few more weeks so I get it right. Something. Never mind. So the question, cái ông này cũng chọc thầy, không hỏi thầy. Cái vì thấy vậy khổ sở vậy sao? Ngoài ra cái người biên xuống, mấy người khác ta còn chọc quê mình hỏi. Vậy thưa thầy, nếu mà vốn sẵn có Phật tính, tại sao cái tham sân si từ đâu nhảy ra vậy? Huh? Where does it come from? If I'm perfect already, how come I still have greed and affliction? Right? Yeah. According to Buddha. How did it start? How does it happen? Huh? Làm sao mà chuyện xảy ra được? If you are perfect, how come I'm not right now? That's what the Mr. Texan is saying. Cái ông này nói nếu như tôi vốn là có Phật tánh, tại sao bây giờ tôi không? Chiến chế, what do you think? Don't play with the camera. That's supposedly the question that motivated Dogen. Was talking about that in the Japanese. Yeah, okay. So what do the Japanese have to say? It's Dogen's. Ông này thầy hỏi cái ông đệ tử của thầy người Mỹ, thì ông nói là đây là cái câu hỏi mà chính của cái ngài thiền sư Dogen Nhật Bản đó. Quên tiếng Việt là gì? Dogen là nổi tiếng lắm á. Nổi tiếng lắm. Thiền sư nổi tiếng lắm, người Nhật Bản đó. Phải hiền trì. Dogen nổi tiếng lắm. Đạo gì đó. Tràng có nhớ không? Thầy nói đạo Dogen hoài. Thầy thiền sư người Nhật nổi tiếng lắm. Mà ông nói cái đây là chính là cái thắc mắc rất lớn của ông mà khiến ông đi tu theo thiền. This is what motivated Dogen to pursue the Chan, right? What happened is Dogen was in the Thiên Thai school. Ngài thầy thiền sư Dogen đó, trước khi làm học thiền đó, là theo cái đạo cái tông Thiên Thai. Rồi ngài thắc mắc về cái Phật tánh này mà những người sư Nhật Bộ với Thiên Thai trả lời không được. He was wondering about this topic, the Buddha nature thing. Okay, and the Thiên Thai Japanese Thiên Thai monks cannot give him an answer. He went everywhere throughout Japan to ask him this. Ngài đi khắp tất cả Nhật Bản để mà hỏi tại sao
cái câu hỏi tại sao mà không có cái người sư Nhật Bản nào trả lời được. And one Japanese monk said, you have to go to the Chan school, the Zen school, to look for the answer. So một cái người thầy kia mới bỏ nhỏ ông nói là bây giờ ông vào cái truyền thống Zen á mới có cái trả lời được. So he went to Zen monasteries and searched for answers. And ngài tới những cái thiền viện bên Nhật học mà cũng chưa thỏa mãn. He still not happy. So he went to China and he found the answer. Về qua Nhật ở bên Nhật cũng chưa thỏa mãn lắm. Xong rồi bỏ từ Nhật qua bên Tàu học thì mới tìm được cái sự trả lời. Okay. And he went back. He taught the Koreans, I think. Anyway. So what did he find out? Some of the things that they say about this sound kind of confused, but one common phrase that you'll hear is that we practice not to become enlightened, but because we already are enlightened. Like, or we practice to express this realized nature that we already have. Or something along those lines. It's nonsense. Okay. Nói tầm bậy tầm bạ. Bhante Ratana, Vanarathana, why do you think that? What's the explanation you have to offer? If you said you have the Buddha nature already, why are we still greedy? Why are we still angry? Why are we still stupid? Right? What do you have to offer? Yes? This is what happens to these Americans, especially people from Texas. Ask a lot of questions. So not easy to answer. Mấy cái người mà Mỹ họ hỏi những câu tao hóc búa không? Okay. Yes? Why? Actually, you don't believe it. Okay. No. We have that every person has negative and positive skills. So then, if someone want to develop these skills, positive skill, so anyone can develop that skill. You're not answering the question. Okay, here's the question. It says, if you are inherently good, you're good already. Your inside is good. Your inside is golden. Okay? Originally, your inside is golden. It's perfect. It's complete, sheer, pure goodness. All right. What happens right now? How did I get here? Right? That's what the Mr. Captain America would like to know. Okay? You see that? Yes. If you are perfect, you're good or here already. How come I'm not perfect right now? What happened? That's what he wants to know. See, he says, since you Buddhists believe that, you're not Buddhist, right, sir? No, you're not. I'm making fun of Mr. Captain America, of course. So, this is indirect jab at you non-Buddhists who don't understand yet. See, you think you know and we don't dare touch you? No. We make fun of everyone. Okay? So the question is, why is that? What happened? Thằng cái này thầy đừng cái này mấy người da trắng với cái người ngoại quốc ta hỏi chuyện rất thông thường, khoan trả lời đó là tại sao mình là vốn là người đã tốt rồi, ok? Mà tại sao? Bởi vì bây giờ tôi nó không phải là hoàn hảo. Tại sao như vậy? Chuyện gì xảy ra? Ok? So originally our nature is always pure, Right. but external object can pollute our pure nature. Does that mean that in your explanation, does it mean that once you become a Buddha, you can still go back to pollution? He's going to ask you next that. Be careful. You see? No, he said, originally I'm good. But then Mr. Captain America comes along, he pollutes me. Okay? Right? So now I need to go to where I become a Buddha. I become good again. Then what if he comes again? Oh boy. It's my fault.
Yeah, it's Texas fault. So what happened? After gain enlightened, he never pollute again. But before the as a normal human being, he has purity. It call in Pali tanchako agantukehi upakkilesehi upakkilittang. So he's confusing me, of course, on purpose. He keeps on saying a lot of Pali things. I say, huh? And I'm learning not to react to it anymore. I said, Pali, okay. So actually, it's mentioned. Buddha has mentioned is external object can pollute us, but naturally, normally it's pure. Nature is pure. This is very difficult for you to answer because you see, the still question remains: if you originally you pure already, how can you get polluted? If you become pure again, okay, won't it be the case that you can get polluted again? How come what's the difference when you become a Buddha next? When you become a Buddha next, and before you became today, what happened? Before you came today, you polluted. Okay? You were pollutable. Then you become a Buddha, you're not pollutable anymore. How come? There is disconnect somewhere, right? Captain America? I don't know. Okay. But that's what you're asking about, right? Yeah, I wasn't asking about Buddhism, I'm asking about. Yeah. You see the problem we have? They're going to ask these silly questions that you ask me, but it makes sense to them. That's a silly question. No, it's not a silly question. It's a very, very reasonable question from your perspective, yes. I call it silly because I don't quite know the answer yet. That's why I call it silly first. Okay? Actually, as a human, as a being, we have anusaya. Anusaya means deep-rooted tendencies. Right. So, when we meditate, when we develop our mind, then gradually we have to eradicate these deep-rooted tendencies, which is calling anusaya. But you're not answering what happened if you originally pure, perfect. How come between the perfection here, you see that, and your state of pollution here, what happened? That's what he's asking about. Yeah, how did it happen? How did it happen? You see that? That's his question. Cái này nó hỏi rất chính xác là khi quý vị có vốn sẵn cái Phật tính là hoàn hảo, hoàn thiện rồi. You understand, Roberta, the question? Can you hear me? No. No. Okay. And you're inherently perfect already. And now you look at yourself in the mirror, you don't see any perfection. So what happened? What happened? How did I get here? That's his question. You see the problem? How do you get there? What does your Hinayana teaching have to say? How you got here? How we all got here, by the way. It's not only you. Actually, it's only him. As a being, we are coming for very this long samsaric journey, from the long samsaric journey. So we have collected those. He's throwing a lot of Pali words at me now, so you can tell that he doesn't have the answer either. Okay? I'm kidding. You don't have the answer. I know that. Okay? It's not taught in your teachings, by the way. It's not taught. Okay. Thầy biết là ông này không có cái câu trả lời. Hiền trì có nghĩa sao? Đầu tiên là mình tìm hiểu cái nguồn gốc ở đâu mà mình phải condition này. Thì con thấy nó không có đâu, con có kinh nghiệm rồi, khi mình làm mỏi mình thấy cái bụi cây nó không có bông, mà bây giờ thành hai con cạn, nó không có nguồn gốc ở đâu, nó tự nhiên nó cạn vậy rồi đó. Thì cái người mà khi họ khởi cái illusion vậy đó, thì cái họ practice rồi thấy mình có sẵn cái này mà. Cái đó là qua giờ là mình không có, mà mình bị tự nhiên bất giác mình nổi lên vậy, cái nó lùi nó đi theo sau đó. Rồi bây giờ
mình ngưng nó lại, ông sẽ cho mình ông thực tập chỉ cho mình thấy, ngưng nó lại cái thấy nó sẵn kia mà. Mấy người Việt Nam nghe cho kỹ cái này, tại ông này ông giảng như vậy là tại ông này cái gốc ông gốc là kinh Thủ Lăng Nghiêm, tại ông biết cái trả lời mà ông nói ra không được, trong hiểu cái lý, ok, không hiểu cái lý này. Yeah, this is one you wish you Vietnamese. I know, Vicky. I said because this master here, sometimes he translate and sometimes he doesn't. Yeah. It depends on what I have for lunch on Sunday. Okay, Sundays. Tùy cái gì dọn để ăn gì bữa trưa thì thầy sẽ có phản ứng khác nhau. If you give me Korean food, I'm very very customer friendly. Cho đồ ăn đại hàng thì thầy rất là vui vẻ, rất là hiếu khách. Okay. And if I'm not sure about what I'm eating for Sunday for lunch, that's when I say, I'm not sure I go there. Nhiều khi đó, cho ăn mà nó lớ thầy không biết là hoặc là đại hàng hoặc là Nhật hoặc là Tàu hoặc là như này nọ, thì thầy cũng lớ luôn nữa. Thầy giảng cũng lớ, thầy dịch cũng lớ. Giờ cái gì con hiểu tại sao nhiều khi thầy dịch, nhiều khi thầy không dịch, tại thầy cũng lớ luôn. Okay, so so what happened is that this man here knows the answer. Okay, that's why I didn't allow him to speak. Okay, but when he spoke the answer, he couldn't actually express the answer in a way that is accurate enough for us Buddhists. Okay, đều cái cách giảng của cái thầy hiền trì này đó chưa chính xác lắm. Đối với người mà học giả về Phật giáo, tôi vẫn cười như thường, tại vì nói cũng hơi bồi một tí. Okay. Because his explanation is a little bit to a Vietnamese expression is like elevator boy, meaning that uneducated, meaning it's not polished in polished Buddhist terminology. Hơi bồi có nghĩa là thiếu cái sự hào nhoáng của một cái người mà biết giảng cái giáo lý, cái tập. Okay. So he needs to polish his skills a little bit. Yes. Because this man here, when he was in the prison, he studied a sutra called the Shrangama Sutra. Khi ông thầy này mà ở trong cái trại cải tạo đó, ông đã từng nghiên cứu, đã học cái kinh Thủ Lăng Nghiêm rồi, thầy không biết. Yeah, it's answered in that. This is Mahayana Sutra Mantra. Là Hinayana Sutra. Cái này trong cái kinh Thủ Lăng Nghiêm đó, có trả lời rồi. Okay. The answer for your sake. Okay. Oh, the Chinese, what do you have to offer? Bên Tàu sao? Ru Ching, sao bây giờ? Why do you point her? I'm pointing at both of you at the same time. Yes, Ru Ching, sao bây giờ? What do you have to say? 对。我觉得虽然我们呢见到我们的习性，但是呢我们的累劫的那个习性太重了。那么如果说看真书呢，一下子就改不了，那个习性改不了，要慢慢改。没有说一下子就全部改过来。Okay. What about you Taiwanese people? That's mainland China. What about Taiwanese? You have to say. You have nothing to say either. Okay, fine. Yeah. Con có một cái trả lời nữa là cái kinh nghiệm của con cách đây khoảng 2 ngày thì cái lời thầy giảng đúng là đúng là cái lời này là mình nghe lại Phật tánh mình đó. Bây giờ mình định nghĩa là cái Phật tánh của mình có sẵn là cái gì? Tức là theo cái từ tiếng Anh là cái awareness, cái nhìn nhận biết xung quanh mình, cái chưa khi mình không thích cái gì đó mình biết mà chưa có nổi lên, cái mặt nước mà chưa có động vậy. Thì mình thử nghiệm trong đầu mình biết, tự nhiên nó khỏi một cái niệm một lát ăn gì á, giờ nãy mình làm gì á, cái làm nó một người tiếp theo cái đó. Thì những cái nổi lên đó nó cũng là cái chất, một cái material, một chất với cái awareness đó mà lại nó ra hình tướng là cái này cái kia nó lùi theo một người. Bây giờ mình nặng nó lại thì mình biết, mình nhận biết mình đang có awareness sẵn, nó không có đâu. Thì cái nổi lên đó mình đâu giải thích tại sao không có. Thì trong đầu mình nó đâu nữa. Con vẫn chưa hiểu.
con vừa hiểu cái phần, tại cái phần con chưa hiểu là cái phần mà mấy ông thầy đó không giảng con cái phần này, tại ông thầy cũng không hiểu, thành ông giảng con cái phần này. But you see, I just explained to him that Vietnamese, that, excuse me, that he still doesn't quite understand it because the monk who taught him this sutra did not understand it either. Cái vị thầy mà giảng kinh cho con chưa hiểu cái giáo lý là thành giảng con không được. So the monk who explained the sutra to him in the prison. Oh, this man, he went to prison, by the way. He's a prisoner. He was a criminal in Vietnam, not here. And you say, don't worry, we will not allow you to get hurt. At least Captain America will not. Right? Yeah, you see, you gentlemen. Vicky, thầy nói là cái vị thầy, vị sư mà giảng cho cái ông này cái kinh Thụ Lăng Nghiêm trong chùa đó, tại ông tồi lắm, ông học ông ở trong trại, xin lỗi, ở trong cái trại cải tạo đó, thì có một cái vị ông ở tù, nó nhốt, nó hành hạ ông ấy. Thì lúc mà sống chết như vậy, ông cái một ngày mà ông sung sướng mà thích nhất đó, là nghe giảng kinh, phải không? What happened is, this is kind of telling story, kind of fascinating story you asked me. This man here went to the labor camp in Vietnam when the Vietnamese Vietnam, the country fell. Kim Dien's country fell a long time ago. The communists took over. So he was in the armed forces, so they sent him to prison. Okay, to punish him, just like the Chinese did to their own kind. Right, Ru Ching? Right? In the times of Mao in China, same thing. They sent all the officials from the current country to the work camps, and they die out of lack of nutrition, lack of rest. Okay. Thành họ gửi những cái giống như bên nước Trung Hoa vậy đó. Thì họ mà khi mà họ cái cộng sản nó vào thì họ gửi mấy cái trại tái tạo để mà hoặc là bị hành hạ vì thiếu ăn thiếu ngủ mệt mà chết, thuốc men mà chết. Ok. And thì ông thầy này ông sống sót là tại vì ông tìm một cái lý do để mà sống. That's the secret when you go to a labor camp. I'm telling you the secret now for you Americans. You are weak. You're not used to this kind of harshness of treatment. If you ever go to a labor camp, the only way for you to survive, whether you go to Russian labor camp, Vietnamese labor camp, or Korean labor camp, North Korea, Miss South Korea, I'm not insulting your country. Okay? Bất cứ cái vị đi vào một cái trại cải tạo nào, hoặc bên Nga Xô, hoặc là bên Đại Hàn, bên Bắc Hàn, hoặc là bên Trung Hoa. Ok, cách duy nhất mà quý vị có thể duy trì được mạng sống là tìm một cái lẽ sống, tìm một cái lý do để mà sống, tìm một cái thích thú để mà sống, phải không con? Ok, you have to give yourself a reason to fight for survival. In particular, find something that drives you. Okay, so mentally is what helps you increase your stamina. Thành khi mà quý vị có một sự đam mê như vậy, quý vị mới có cái sự phấn đấu, sức mạnh để phấn đấu để mà sống con. So one of his main drive is to look forward the next day to listen to the sutra explanation for a while, right? Trong một thời gian đó thì ông thầy này là tới cho trại cải tạo, mỗi ngày là hẹn với cái người sư ở tù nhân khác đó, tới cái vườn sân banh chơi, và hai người giảng kinh với nhau. Ông thầy kia giảng kinh Thụ Lăng Nghiêm cho ông này nghe. So the other monk, prisoner monk, the other prisoner who used to be an ex-monk came there and they would explain the sutra to this guy. That's why what happened. That's how he understands the sutra. He got exposed to the sutra. Ông thầy này á, lúc mình còn tại gia mới được học về cái kinh Thụ Lăng Nghiêm. Okay. Here, but unfortunately, he only glossed over the section where the answer to, which is contained the answer to text the question. Lúc đó ông thầy này, ông lướt qua về cái phần mà nó có giải thích cái giải đáp cho câu hỏi của ông người Mỹ này. Tại sao?
Tôi có Phật tánh, bỗng nhiên tại sao tôi bị ô uế như vậy? Chuyện gì xảy ra? Okay? Okay, so far so good. Okay. 在那个共产里边呢，他没有什么宗教，对，没有，就是无神论，对，所以他不允许什么宗派在里边讲经的，好像我在那边，我另外的一个地方就是。如果是你在这种的这种 prisoner camp， 如果是你敌胜那个宗教，他会杀你。In this labor camp, if you ever dare bring up the religion, they will kill you. They will kill you. They don't allow it. Okay, so they have to learn the thing in secret. And lõm, huh? Okay. So anyway, so the reason explanation in the sutra says that what happens originally, you have the Buddha nature. I know you will not be able to understand it. That's like most people. Okay, you will not be able to understand it. Okay, thầy giảng cái này để thầy biết cái vị không thể nào hiểu được đâu. Okay, just listen. It's one of those things. Just listen. Okay, what happens? You have a Buddha nature. Trước hết là quý vị có cái Phật tánh. All of a sudden, one false thought arose. This is what happened. It's not why. It just happened. Is it clear? Okay. Cái này là sự thật nó chạy ra. Quý vị không thể, cái này không thể nào nói tại sao, mà chỉ nói cái Đức Phật khi mình ngài thành Phật rồi ngài mới thấy chuyện này xảy ra. Okay. Here's what the Buddha, when he looked back, he said, "Oh, that's what happened to me." You hear? Nghe rõ ràng không? Nghe rõ ràng. Don't ask why. The Buddha never said why. Đức Phật không bao giờ nói tại sao hết đó. Let me answer you straight. He never said why. He only said, originally you have the Buddha nature. Đức Phật chỉ giảng rất rõ ràng này. Con cứ nghe cho kỹ này. Because ngày nào đó con cứ ngồi ngẫm, cái ngồi thiền thất, mọi người nghe cái ngẫm mà hiểu được cái này là thành Phật đó nghe. I'm telling you, if one day after you listen, you remember my explanation, and you participate in our chanti or our Dharma assembly, you sit there and you suddenly understand, oh my God, that's what happened. Then, congratulations, you become a Buddha already. Okay? Trong tương lai cái gì mà ngồi thiền thất tự nhiên thấy được cái này là cái gì thành Phật rồi đó. You see it yourself. This is what happened. It's going to happen. Roberta, okay. Yeah, how boring. This is what happened. Thầy giảng ấy cái gì nghe. Originally, you have the Buddha nature. Trước hết cái gì có cái Phật tánh. And then all of a sudden, one false thought arise. Cũng như có một cái tư tưởng. One thought arise. Okay? Một cái tư tưởng nó khởi lên. No one knows why. Không biết tại sao nữa. Okay? That thought is to add brightness to the Buddha nature. Cái tư tưởng đó, let me describe it to you. This is in our sutra. The Buddha Sutra, of course. It says, add brightness to the Buddha nature. Thì cái tư tưởng đó là sao? Tư tưởng đó là mình thêm cái ánh sáng vào cái bản tính giác ngộ của mình. Dễ sợ như vậy. Một cái tư tưởng nó sai lầm như vậy. That one thought arise, and then more false thoughts pile on top. You see, that's what happened to you. Remember yourself right now. Every time you have a thought, you add one more thought on top, right? And one more, right? One more. And now we are suffocating on the sheer weight of our thoughts. Tại cái vị nghe rõ ràng, cái con nghe rõ ràng này. Bản tính trước giờ mình có cái Phật tánh, nó sáng. Cái giác ngộ, bản tính giác ngộ nó có sẵn rồi. Bỗng nhiên á, không có biết tại sao nữa, bỗng nhiên có một cái sanh trưởng, một cái tư tưởng, một cái vọng tưởng, và là mình thêm cái ánh sáng vào cái sự giác ngộ này. Cái tư tưởng nó khởi ra, không biết tại sao nữa. Ok? Nó tự động như vậy thôi. Nó tự động nó khởi lên. Thì cái vị thấy, bây giờ cái bản tính của vị một cần có một cái tư tưởng á, một cái vọng tưởng, là cái vọng tưởng gì nó sinh lên rồi. Vọng tưởng thứ 3 nó sinh lên, thứ 4 nó sinh lên, thứ 5 nó sinh lên, thứ 6 nó sinh lên hoài, đúng không? Là cuối cùng khi mình tới cái vị đang ngồi nghe kinh này là cái vị đang bị tất cả những cái vọng tưởng đó nó đè xuống.
thành mình vô minh. We are suffocating under the weight our own false thoughts, our own thoughts since many lifetimes. Để biết bao nhiêu kiếp mình cứ đặt tư tưởng, tạo tư tưởng, nó chồng chất lên. Tại vì nó khó vậy. That's why it's difficult to undo that. You see that? Nghe rõ không? Thầy, vấn đề ông này nói đó là con tư nghiệm cho con nói sai hay các tổ thầy Phật nói nếu mà cái bản tính mình không gian thời gian, tại mình giọng là mình phân biệt không gian thời gian. Thì bữa con ngồi 4 giờ sáng con chờ ông này ở đây đó, con nghĩ vấn đề đó. Con nghĩ là như thầy giảng là nếu con lý sinh theo cái tánh của mình đó, thì con nghĩ những cái lung tung là mình nó không thật, không nghĩ đến nó nữa, mà cái biết mình hiện giờ còn cái yên lặng đó. Thì 40 phút qua con nghĩ trong 5 phút rồi. Con không biết là nó qua như vậy, con tưởng hồ hơn. Rõ ràng cái vấn đề ông nói. Không, nó khác nhau lắm. Tại vì cái đó là con vẫn còn, tại con vẫn chưa thấy được cái tế nhị của cái khởi. Thì có Đức Phật tới cái trình độ Đức Phật mới thấy được á, là cái vọng tưởng đầu tiên nó khởi ra. Bây giờ con mới thấy vọng tưởng trên, còn đẹp, còn trên đây còn nhiều quá. Con chưa thấy được cái vi tế như này. Nó dễ sợ như vậy. Mình thấy không được, Phật mới thấy được thôi. Và mình phải khiêm tốn. He says, I think I know what you're talking about because it happened to me. I say, I'm sorry, it didn't happen to you. Why? Why not? Because your thought process is too coarse right now. You cannot see that fine thought. The very first thought that happened, you still are here, deep down here, up here, in terms of false thinking, layers of false thinking. You cannot possibly see down here yet. You can't. This is like the ocean, bottom of the ocean. You can't see it yet. Giống như cái đáy biển ấy, nó sâu quá, cái vị chưa thấy nổi. Mình chưa đủ sức thấy nữa. Mình phải xuống rồi mới thấy được. Okay? You need to keep on removing water. Okay? Make it shallower, then you see the bottom. Right now you can't see the bottom. I'm sorry. Just a fact. Just a fact. So none of us can see until you become a Buddha. Then you see that very first thought. Isn't that fascinating? This is for real. You cannot see the bottom of the ocean yet. Quý vị vẫn chưa thấy được cái đáy của cái biển. Chịu thôi. Mình chỉ vớt biển thôi, chỉ tát biển thôi. You have to dry up the ocean before you see the bottom. Period. Okay? That's the way it is. Okay. Yes? Could you say that either before that thought or with that thought, there was a sense of lack, like the brightness is lacking, and that's why you want to add it? The sense of wanting to add it is related to the sense of something is missing. It just happened. There's no rhyme or reason. It just happened. You're still looking for a reason. I just told you there's no reason. It just happened. The Buddha cannot tell you what happened. It just says it just happened. That's as far as he knows. Isn't it fascinating? Roberta says, yeah, you're boring. There's no fascinating about this. Okay? Yeah, stop it. Please stop it. Yes? So there's a big difference between asking why it happened and saying what happened. Why it happened is that you can see the depth. Okay? When you see something that happened before that, that's why you want to ask. Okay? But the Buddha says, I can go all the way back to all these things, all these layers. I said, the very first one I saw, it just happened. There's no reason for it. That's what's fascinating about his wisdom. The thing is to know how it happens, if not why, because it just happens. It just happened. You see, let me give the analogy. That's a good question, by the way. Câu hỏi này rất tốt. Tại sao nó xảy ra? Có lý do vậy. Thầy nói là nếu như quý vị còn thấy lý do là còn, if you still can see the reason for where you are today, okay, there's something that kicks it in, that creates it. That means you're not deep enough yet. You see that? Vì quý vị think about this, quý vị nghĩ lại cho coi. Nếu quý vị còn thấy cái lý do, cái nguyên nhân là quý vị vẫn chưa đủ sâu. Nếu ở đây, suppose you are here, ví dụ quý vị đang ở đây, at this level, and you say, okay, I can see why. Quý vị thấy được tại sao. You see this cause. Okay? We see the cause over here. Then you go down here. Then you say, what happened in this cause? And you go down deeper. You see that? See the process? Quý vị thấy không? Mình đang đào nó sâu xuống.
ở trên cao này mình thấy nó xảy ra, mình thấy được cái nguyên nhân của cái lý do nó sinh ra cái hiện tượng này. Mình xuống hiện tượng nguyên nhân này mình tìm cái nguyên nhân sinh ra cái nguyên nhân này, thì xuống tí nữa đang đào xuống sâu từ you see that? Thấy không? Okay. Thì cuối cùng mà cái việc đi xuống như hoài, this is the process of enlightenment by the way. Lúc mà giác ngộ quý vị sẽ đang làm chuyện đó, đừng tìm sâu ngày càng sâu xuống. You see that? The more enlightened you become, your level of enlightenment gets higher, the deeper you can see these causes. Is it clear? Quý vị cần kinh độ mà giác ngộ càng cao, cần đào được sâu hơn chuyện này. Yes. It's fascinating. It's like, well, in Catholics or Christians, maybe they call it original sin. It's like the first one. Right. But in Buddhism, it would be the first false thought of the living being at the very beginning. Thì cái nói là bên Công giáo tôi nói là cái sin tiếng Việt là gì ha? Hả? Cái tội lỗi đầu tiên. Ok, cái nguyên nhân tội lỗi. Thì thầy nói, let me clarify for you. The truth, the fact is that at your each level you can see, you can dig so far. Cái sự thật là như vậy nè, mỗi người có sức đào gì chừng nữa thôi. For example, if you where you are right now, you cannot see beyond the surface of the ground here. Yeah, bây giờ quý vị ngồi đây, quý vị chúng ta thấy hơn cái mặt đất, đúng không? And then you cultivate, quý vị tu hành, quý vị, what means that you can see, you can go lower, you go dig deeper, you can see a little bit deeper, and that's what happens. So to the original sin for the Catholics actually at this level, not the same level as the Buddha. It's not original. No, it's not the same. It's right. It's different. Okay, he's not even enlightened yet. No. Okay, so that's why he cannot possibly see. But here's my point. This is very important for you to think about this. Okay, because they forced me out this way because I explained to you this because it's not explained in front of a sutra, from Master Sherma either. Ngay trong kinh Lăng Nghiêm ngài Tuyên Hóa giảng, ngài cũng giảng như vậy luôn, ngài chỉ lướt qua thôi. Here's what happened. Quý vị nghĩ lại kỹ cho coi. If you see something, you see a phenomenon, quý vị thấy một cái sự kiện, okay? Something happened. You can trace it to a cause. For example, you hear a sound. Chẳng hạn quý vị nghe một cái âm thanh nó nổ, an exploding sound. And you say, oh, it's because there is a terrorist that just detonated a bomb in nearby. Okay? Nghe âm thanh quý vị nói, cái nổ cái to như vậy là tại vì có một cái người gian tặc khủng bố nó làm nổ cái bom. Okay? Or if you say you full, hoặc khi vị nói tôi đang no, it's because you just ate too much for lunch. Khi ăn no buồn ngủ tại vì ăn nhiều quá. Okay? You see the cause that explain this phenomenon. Quý vị thấy không? Quý vị tìm được cái nguyên nhân, nó giải thích được cái lý do tại sao quý vị có cái hiện tượng ngày hôm nay. You follow me so far? Are we on the same page? Nghe hiểu không? Nếu quý vị còn tìm được cái nguyên nhân, bất cứ quý vị thấy cái gì thì tìm được cái nguyên nhân của nó ở dưới, nó khiến nó xảy ra. Nghe rõ không? And then you go to this causing factor and you say what happened? And then rồi quý vị tới nói là tại sao cái người gian tặc khủng bố nó làm nổ cái mìn. You ask why is it this terrorist choose to detonate the bomb? Then you say because his parents were killed by the Israelis. Thì quý vị tới cái tầng thứ nhất, tầng thứ gì này, quý vị hỏi tại sao cái ông mà tại gian tặc khủng bố này là làm nổ cái bom? Thì quý vị khám phá cái lý do nó là tại vì người Do Thái đã giết cha mẹ ông này. You see that? And then you go back to the level. Careful, this is a Buddhist wisdom by the way. Cái này là cái trí huệ Phật giáo đó. Xong quý vị tới hỏi tại sao cái người Do Thái lại giết cái cha mẹ ông này? Okay? And he said, why did these Israelis kill these Arab people? He said, it's because in the past these Arabs were killing Israelis. Tại vì đời trước những cái người
Do Thái, Ả Rập này đã giết người Do Thái đó, thành bây giờ họ có cái thù. Now they have a blood debt, so that's why they kill each other. Mình thấy được tại sao họ giết nhau. And you keep on digging, okay? Cái vị cứ tìm hoài, tìm nguyên nhân hoài. When you finally the lowest level, there's no more cause for it, none. Rồi cuối cùng thì that's the level of Buddha, by the way. Okay, thành Đức Phật á, cái trí huệ Đức Phật là vậy. Thấy cái việc đầu tiên á, Ngài tìm tới cái tầng mà sâu nhất á, là không còn lý do nữa. That's what happened. That's what he said. It just happened. There's no more cause for it. Đức Phật mới có trí huệ, Ngài dễ sợ thấy được cái chiều sâu như đó con. Ở đó là tự nhiên nó xảy ra, chứ không phải, chứ không có gì, không còn lý do nào nữa, không còn nguyên nhân nào nữa. Is it clear, Mr. Yeah. Captain America? Isn't it beautiful? Mm-hmm. So that's why there's no more reason for it. It just happened. Don't ask me why. It just happened. That's what the Buddha said. Trong kinh đó, Phật giảng như vậy, mà Ngài Thiên Hoa giảng không có rõ. Can you understand, Vicky? He dug very deeply. He went, okay, so I went, that I found the reason. I found the reason for the reason. Next layer, until he says, oh, there's no more reason. Thì Đức Phật, cái trí huệ Đức Phật hay vậy đó. Ngài cứ đi tìm cái nguyên nhân của một cái nguyên nhân. Đi tìm chiều sâu nó. Cuối cùng, cái nguyên nhân đầu tiên ấy, không còn nguyên nhân nữa. Ok? Cái đó là trí huệ của Phật. Thì có Phật mới thấy được. Mình thấy chưa được. I will tell you, we can't see it. I tell you the truth right now. There's no way for us to see it. Okay, until you become a Buddha. Sau khi cái vị thành Phật mới thấy được. Cái này là gọi là trí huệ của Phật. This is what differentiates the Buddha's wisdom from yours and mine. We can't see it. That's a fact. Nothing you can do about it. You can't see it. Okay? You cannot see what's behind this anyway. Because right now, you can't see it. Period. That's the way it is. Okay? You're still not happy, Roberta. Why? What happened? Huh? Okay, nada. See? Yes, sir. No, this isn't to be understood as like a temporal progression. Like before this point, it was just Buddha nature, and then this thought arose, and then next came everything else. Yeah. I mean, So what is the question? Is there a question there? Looking at it that way is not correct. I mean, there's basically we've always been confused. I understand it. There's never been a time when there was no confusion. No, it's not. That's not it at all. You still don't get it. There has been a time when there was no confusion. It just happened. You're looking at it from the wrong perspective. I mean, that's what I'm trying to say. That was my initial tendency, was to look at it, or it made me feel like it's a temporal thing. That prior to that point, there was no confusion. It sounds like, but I just wanted to verify that that's not the way it's intended. That's not the way you look at it. You always choose to look wrong. This is what happens. I emphasize for you again. You have to appreciate the accuracy of the explanation. You always, when you listen to me, you always want to approach it from your perspective. No, when you listen, you say, oh, where is it coming from? Which angle is he explaining it from? Stick to that. You still try to interpret from this different angle. And you're missing the point completely. You don't appreciate the beauty of the explanation. You still don't get it. Listen to it again. Okay? Khi ông này ông hỏi mà cái phức tạp là thầy nói là chuyên môn hỏi nghe mà nghe không có kỹ. Cái lời giảng của Đức Phật ấy, lời giảng của thầy theo cái nghĩa của Đức Phật dạy đó, nó rất là chính xác. Đức Phật giảng là từ nó đi ngược lại. Ông này ông đòi hiểu một cách của cái người phàm phu. Thầy nói là con khi mà nghe kinh đó, nghe cho rõ ràng cái lời dạy của Đức Phật, lời dạy của ông thầy, chứ đừng có đòi hiểu theo cái ý của mình. Cái quan trọng cái vị nghe là nghe, lắng tai nghe cái cách giảng, chứ không phải cách mình hiểu. Nghe rõ không? Phạm Ngân chưa hiểu?
con nghe dạng như lúc mà con nói là cái này đúng, tại ông Tuyên Hóa nói như vậy, có nghĩa là sao? Là con nghe cái lời dạy của ông thầy, con nhớ lời dạy của ông thầy, chứ con không cần hiểu không? Thì còn nếu nghe là ông dạy con có đòi hiểu theo cái ý của con, thì con đi trật lại cái đường lối của ông thầy chỉ dạy như vậy, con nói lại như vậy thôi, chứ không cần phải hiểu theo cái ý của mình. Cái đó là câu quan trọng nhất. Nghe kinh phải hiểu như vậy đó. Mình chỉ nghe theo cái lời giảng thôi, mình không cần hiểu theo cái ý của mình. Quý vị con đừng có ngồi nghe mà nói ông thầy này giảng có lý rồi, ông chết đó. Không được, chỉ nghe thôi. Nghe rõ không? Cái lý của con nó là lý cuồng, thầy đâu cần biết đó. Thầy xin lỗi, nó hơi cộc lốc một tí. Thiệt sự là cái hiểu biết của các quý vị nó nông cạn quá đi. Nó thô quá. Thành đòi mà nghe một cái lời giảng của Đức Phật mà theo hiểu để mà hiểu thì quý vị không cách nào mà hiểu được thế đó. Vô, chỉ nghe theo cái lời, nghe chứ con vẹt vậy đó. Rồi từ từ tu sẽ hiểu. Cái này rất là quan trọng. Ok? Đòi cái lòng tin. It requires your faith. Okay? You listen to the Dharma, you have to listen attentively because you have faith that the teaching is correct. Not you listen because you want to agree with it, like some people. It's very shallow understanding. Okay? All right. Any other question? Ai thắc mắc gì không? Yes. Miss Korea. If all human being has a Buddha nature, how about, does it apply to animal, insect? They can never be Buddha? Is it? They also have the Buddha nature. They also have the Buddha nature. Especially that dog next door who barks a lot when you guys come here. He has a Buddha nature too. Brother. Yeah. You can hate him as much as you want. He still will become a Buddha just like you and me. So, thì câu hỏi là tất cả mọi người, tất cả chúng sanh đều có Phật tánh. Có nghĩa là mấy con súc vật còn có luôn. Thì nó có, nhất cái con chó mà nó sủa bên cạnh nhà, bên cạnh mà chùa mà cứ một lần quý vị tới chùa nó sủa như là điên rồi. Nó không có Phật tánh nữa. Nó khổ như vậy đó. Mình ghét nó chừng nào nó cũng có Phật tánh như thường. Okay? So if you mistreat him, guess what's going to happen in the future? He'll come back and mistreat you. Ôi à, nên ngày hôm nay mình hành hạ nó, là kiếp sau nó sẽ tới, nó kiếm mình, nó làm thịt mình. Khổ như vậy. That's why when you give me that thing, it's a bad idea. Because if I do something with it, you are responsible. It's not my fault. Yeah, the spray. Spray it with water. This. Khổ vậy đó. Sư dạy thầy làm cái việc tới sư dạy nó thầy ơi thầy, mình xịt nước cho con chó này cho nó dễ ghét, xịt cho con chó này. Là thầy quý vị sư dạy thầy như vậy mà thầy làm là quý vị lỗi của thầy, quý vị phải lỗi của thầy thôi. See, you tell me to go and squirt water in the dog, okay, to teach him a lesson. It's your fault, not my fault. Okay, so he answered your question. Yes, they all can become a Buddha, and they remember until they become a Buddha, they'll come and give you a grief first for mistreating them. Right after you first. Yeah, they go to you first and then me next. Okay. Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Yes? All right. Going back to 583. Please allow me to explain at least one slide. Okay? We haven't even touched the slide yet. Okay, vì biết không? 1 tiếng rưỡi đồng hồ rồi mình nói quanh nó co không, chưa giảng cái gì hết về cái giáo lý quan trọng ngày hôm nay. That's how tough it is to explain sutras to you. Okay? Dạy giảng kinh nó khó như vậy, nói tầm bậy tầm bạ cái tiếng rưỡi đồng hồ không nói được cái gì hết. Okay, so again, the principle here
Buddha nature. That's why the Buddha says, cái lý do ngày hôm nay nói lý thuyết ngày hôm nay là tất cả quý vị có Phật tánh. Thành khi mà thành Phật mới nói, tôi có gì đâu, tôi sẵn có rồi, có gì đâu mới đâu. That's why when you become a Buddha, you say, gee, I have already. It's only because I used to be confused. That's why I didn't see it. That's all. Và Đức Phật mới nói là khi trước kia tôi thấy, thiệt ra tôi đã thấy là có sẵn có rồi. Tại lúc trước còn tham lam, còn phiền não, tại mới không thấy được thôi, chứ đâu có gì lạ đâu. You see? Okay? That's why the Buddha says, I obtain nothing. Bởi vì Đức Phật mới nói là tôi không đắc được cái gì hết. For that reason. Is that clear? Yes. Mr. Academia. Yes. So basically what you're saying is that there is a precise answer in the Shangha Sutra to this question Tex asked, or Chidogan's question. Yes. I was wondering if you could comment on that, like briefly, or phrase it in that way, just because I'm thinking for the video, it's something that we could edit into a short piece. Lots of people talk about that topic. They don't know what they're talking about. Forget it. I'm not going to touch them. Because if we elaborate on that, they will look like idiots. They don't know what they're talking about. I'm telling you the answer. Only the Buddha understands. What are we doing talking about? Don't you get it? That's the implication, right? If only the Buddha alone is capable of seeing that first thought, we can't. So what are we doing talking about it? It's nonsense. No matter how you slice it, if you want me to elaborate further, I refuse to get engaged because I said I'm going to start speaking nonsense beyond this. Because I'm no Buddha. Even the Bodhisattvas? I wish I were a Buddha, but truth is that, truth be told, I'm no Buddha, okay? I don't care what you think. I'm sorry. There ain't no Buddha here. Ông này ông nói là tại sao thầy cũng giảng thêm về cái phần lý thuyết sâu xa này, về cái tại sao mình bổ nhiên mình cái vô minh nó từ đâu ra. Thầy nói đừng xúi dại thầy mới nói cái việc rõ ràng có Đức Phật mới thấy được cái đó. Thầy đâu phải Phật đâu mà thấy được. Tại sao nó bàn cái chuyện Phật thấy làm cái gì, mình đâu có thấy được bàn làm cái gì. Xúi dại đó không? Unless the Japanese or the Chinese want to talk about it. Hoặc là trừ phi người Tàu muốn nói ru chinh cho mấy nhân đi sẵn giao pan đoan mà hả? Người Tàu có dám bàn luôn không? How about you Germans? Italians? No? Yeah. Why would you want to discuss it? You know Buddha. I just told you. Only Buddha can see it. What are you doing talking about it? It's nonsense. They'll just say that, I don't know. That's the best discussion. Don't you think? Just say the truth. You don't know. You're not there yet. Okay? The Buddha says so, but I don't get it. That's a fact. Mình chỉ nói như vậy, Đức Phật giảng như vậy, mình chưa hiểu, mình chưa thấy được. Chừng đó thôi. Yes? Okay, never mind. He doesn't get it. He still wants an answer. Forget it. You guys can discuss all you want. I'm not interested. Captain America looks disappointed. At whom? Me or the young man? Never mind. Okay, going back to slide 583. Trở về, quý vị thấy không? Nói tiếng đồng hồ không nói được gì hết. Trở lại cái tấm này. Okay. The title says nothing lacking. That is precisely it. It says everything is there already. The Buddha nature is there already. It's complete with everything. Endowed with everything. Cái Phật tánh là không có gì thiếu hết đó. Có đầy đủ hết. It knows everything. It has everything. Nó có đầy đủ sẵn hết. Nó có xá lợi sẵn trong đó rồi con ngân ơi. I tell Ngồi Dính that it has plenty of shariras there already. Ngồi Dính says, oh yeah. I love shariras. I have shariras too. Cái xá lợi trong mình có sẵn rồi con ơi. Okay. Kiếp này con chưa ra xá lợi, thì kiếp sau khi mà con thành thánh nhân, con có xá lợi sẵn rồi. I'm telling you her that this lifetime, when they cremate her, there will be no shariras. Okay? But in the future lifetime, when she becomes a sage, she will have shariras.
Lúc đó là then we bring our shareers back and put it in a stupa and say, ngồi dính sagely, ngồi dính, xong mình quỳ mình vái, cái bà con này rất là thánh thiện. See? All of you right now will have shareers. Tất cả quý vị sẽ có, including you. You don't believe it, it's okay. Okay? All right. So the Buddha nature is inherent in you already. Cái Phật tánh nó có sẵn rồi. That's why the Buddha says, I obtained nothing new. When I became a Buddha, there's nothing new about it. Okay? I came home. That's all I did. Thành Đức Phật khi mà thành Phật rồi, Ngài mới nói, không có gì lạ đối với tôi trở về nhà cũ của tôi thôi. Không có gì mới hết. Okay? Có đầy đủ hết tất cả. I don't need to go anywhere else. Yes, sir. But it's not exactly the same state that Buddhas are regressed. What is exactly the same statement? The same state as when they started out. What is it? What? Start out, the Buddha nature starts out then as a false thought. Yeah. And you go through hell and gone, around the houses for 10,000 billion eons, and then you finally become a Buddha. Yeah. You become a Buddha, but then you don't have false thoughts anymore. Right. Right. So you came back to your original home. Except that you don't have, it's not quite exactly, not quite the same, because now you don't have false thoughts. Buddha doesn't have false thoughts, does he? No, he doesn't. But he did before when he was in his Buddha nature and nothing else. No, the Buddha nature originally had no false thoughts either. But one false thought arose. It's just some false thought. The first thing, somehow it arose. Yeah. No one knows why, including Buddhas. That's a fact. Okay. No reason for it. It just arose. All right? Does it answer your question? We're talking at cross purposes here. Remember. Okay. I got what you're saying. Okay. And the reason, and there, why can't you see it? Okay, because there's something called the ego. Tại sao quý vị không thấy được? Hiện bây giờ, right now, you can't see it because something called ego. Okay. Tại sao quý vị không thấy được? Tại hiện bây giờ quý vị còn cái bản ngã. Okay, the ego manifests itself in a form of fear. The closer you get to your ego, the more fearful you become. That's the nature of the ego. Lý do quý vị không thấy được cái Phật tánh quý vị tại vì quý vị còn cái bản ngã. Tại sao biết nó còn cái bản ngã? Tại vì khi quý vị càng lột cái vỏ của nó thì càng ngày nó càng sợ. See, the ego has many layers. The more one more layer is stripped, the more fearful it becomes. That's the secret of the universe. Đây là cái bí mật của cái vũ trụ này. Quý vị mà lột thêm một cái lớp của từng cái bản ngã nó nhiều lớp. You see, the ego has many layers. Cái bản ngã nó giống như cái thành, just like a rampart, has many layers. Okay? The longer as time elapses, it builds more layers upon layers upon layers. Remember? Quý vị thấy không? Cái bản ngã mình nó càng lâu thì càng ngày nó càng nhiều cái lớp thêm, nó xây thêm một cái lớp, nó xây thêm một lớp. Okay? So far so good. Vì nghe rõ ràng, this is a fact. The ego builds layers. The nature of the ego is to build layers of self-defense. Am I correct? Nghe rõ không? Cái bản ngã quý vị, mỗi ngày nó xây thêm một cái lớp thành lũy nữa để nó bảo vệ nó. Right? Can you see that happening? It builds one more layer. One more layer. The older you are, the smarter you become, the more experienced you become, you have one more layer. Quý vị càng lớn tuổi,
càng thông minh, càng khôn ngoan, nên là càng thêm một cái lớp nữa. So far so good. Does anyone disagree with me? Raise your hands, please. Ai không đồng ý giơ tay cho thầy coi. Okay. Some people are still bored to death. Có nhiều người vẫn buồn ngủ dễ sợ, không muốn nghe nữa. They don't want to listen anymore. I said, an hour and 40 minutes. My goodness, 20 more minutes. I can't take this much longer. Còn 20 phút nữa mà ngồi nó dài dễ sợ. Okay. See, again, I repeat. This ego builds layers. One more layer of protection. Nó xây hoài all around us. So that's why every time you peel one layer, it becomes fearful. Mỗi lần mà quý vị mà lột ra một cái vỏ nó thì nó sợ. The ego is threatened. That's why there is fear. My point here, folks, is that as long as inside of you, you have this fear. Right, my dear? Fear. That's when the ego is still there. You know right away the ego is still there. Thành ra khi quý vị nhận ra cái sự hiền diệu của bản ngã một cách nào? Một cách là khi cái tâm mình thấy nó sợ, nao núng, mình sợ. You fear that you don't have enough money. Sợ là không đủ tiền. You fear that you do not love. Sợ không được bị thương yêu. You fear that you're not liked. Sợ không được thích. Right? He doesn't like me anymore. Oh my God. It's the end of my world. Ông không thương mình nữa. Không thích mình nữa. Là mình sợ vậy. Right? Because it's that layer of he likes me. Okay? That's one layer that the ego protects himself. Quý vị nói là ông thầy không thích tôi, là quý vị đừng xây một cái lũy đó, cái thành lũy đó. Thích. Mà khi mà quý vị nói là ông thích nữa, cái thành lũy nó bị gạt đó, nó bị phá, thành quý vị sợ. You see that? He doesn't like me anymore. She does not like me anymore. Whoop. One less layer. You see that? That's why you be fearful. And say, okay, I better find another friend. Khi vì thấy người ta không thích mình nữa thì mình kiếm người bạn khác, rồi xây thêm một cái lớp khác. You see that? This is a secret of the universe. No one appreciates. Usually, in a typical paid session out there in a convention center, people say, or the Dalai Lama, he were to speak like this, he said, right? And then they applaud their hand for 2 or 3 minutes. Here, just, there he goes again. Quý vị biết không? Quý vị biết không? Ở ngoài kia mà quý vị phải trả tiền mua vé vào để nghe mấy cái nói chuyện như vậy, là người ta nói tới một cái giáo lý sâu xa như vậy, ta vỗ tay. Con biết không? Tại con hà tiện con đi mấy cái chỗ này chứ phải mua vé vào đó, mua vé xong mà người ta giảng hay là phải vỗ tay. Mà nhất là ngài Đại La Lạt Ma mà giảng hay là bên dưới người ta vỗ tay như thường, như điên vậy. Còn thầy là mỗi tuần tới chủ nhật nào cũng giảng những cái lý thuyết cao siêu này, ai cũng explain the routine. Oh my God, you know, I feel so underappreciated. Ngày nay thầy cảm thấy không ai thích thầy nữa tí nào hết. Okay, you see that? Okay. Fearful. And sợ. Because we feel vulnerable. You see, another word is vulnerability. That's your ego manifesting. Cái mà sợ sệt đó, cái thấy mình bị nguy hiểm đó là cái bản ngã mình nó đang bị lột vỏ. The ego being threatened. Okay? All right. That's why fear. Okay? Why? Because there's the ego who is afraid. Tại sao? Excuse me. Tại vì có một cái người ngã, một cái bản ngã nó đang sợ. Nó cảm thấy sợ. Any questions? When was the last time you experienced fear? Raise your hand.
The last 24 hours, ngồi trong 24 tiếng đồng hồ, có người cảm thấy sợ, giơ tay để coi. Two people, only two people. Are you raising a hand? You're translating. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Do I hear 12? Do I hear 12? The last 24 hours, do you feel afraid? You feel threatened? He's enlightened already. Ông thầy, ông tăng này, ông giác ngộ rồi. Yeah. That doesn't count. Bà tới học cái lớp giảng kinh này là tại bà sợ. Yes. Okay, that's evil. He always feel threat. Cái ngã khi nào nó cũng sợ. Okay, you're fearful because of the evil. Nghe rõ không? Mình còn cái ngã, tại khi nào mình cũng sợ hết. You're always afraid. Thấy cái Phật pháp dạy hay dễ sợ không con? Thành cái con bây giờ con thấy sự kim điển, con thấy sự bố thí vô ý nó quan trọng dễ sợ. Cái thâm sâu nhất của mình là cái vô ý, cái sợ của mình. Phật dạy con phải giúp người ta không sợ. Ok? Hay dễ sợ không? Phật dạy sâu dễ sợ, các con quý vị không hiểu được. You know, I took a side note. I said, you know why? That's why in Buddhism we practice giving. One of the form of giving is fearlessness. When people are afraid, come and reassure them. That's called giving of fearlessness. Make them feel not afraid, feel safe. Why? Because everyone fears. That's how profound the Buddha wisdom is. Can you appreciate that, the Chinese people? Con thấy nó hay dễ sợ không con? Isn't it beautiful, you guys? You English speaking natives, okay? We are all afraid, constantly afraid. That's what the Buddha says. Help people. Don't reassure them it's going to be okay. Okay? That's how wise the Buddha is. Dễ sợ, cái kín dễ sợ. Không ai chấp nhận it. No one is willing to admit it. People don't even realize it. Okay? They just fear inside. They're going to admit it. They refuse to admit it. Okay? All right. Going back to slide 583, trở về cái tấm 583. If there is no more fear, there's no rejection. What does it mean? Nếu như không còn cái sợ nữa thì không còn cái sự từ bỏ, cái xua bỏ. Thì nó sao? What does it mean? What is rejecting? When we talk about rejection, you know when understand rejection? What's Pali in rejection? There you go. What does rejection mean? You understand rejection? Rejection means that you throw it away. You reject it. You reject it. I don't want you. Okay? Get out. Go away. That's rejection. Okay? All right. If there's no fear, there's more rejection. What does it mean? Không có còn sợ nữa, không còn từ bỏ. What does it mean? What is it referring to? Hả Cảnh? Bỏ không bỏ gì? What are you rejecting? Trang, ngày nay Trang chưa trả lời nữa. Mình bỏ gì? Trang says, Trang is contrarian. He says, if you ask, I'm not going to answer. Ông Trang nói là thầy hỏi đi, thầy con không trả lời. Thầy không hỏi con mới trả lời. Only when you don't ask, that's when I answer. There's something wrong about it. Tưởng ngồi yên thân. Yes? That's the question. Cái câu hỏi là mình bỏ cái gì đây? Hả? Thầy cho con ví dụ. Không thèm nữa.
không thương tôi nữa, không thèm. Càng hiểu không? Không thèm cái gì? Vẫn chưa hiểu như thế. The clue is, see, Vicky says, gosh, I wish I'm Vietnamese. I wish he's like a Filipino or English or something because he speaks languages I don't get. How annoying. He says, here's an example. I don't want you anymore. I don't want it anymore. That's rejection. Tại vì mình muốn cái đó nó có lợi cho mình, bây giờ thấy không có mình nó đâu cần bỏ, đâu có mình đâu bỏ. It's like I don't love you anymore. Không, từ bỏ cái người mà mình sợ mất. Tại vì mình thương mình muốn có người đó, bây giờ mình không có mình thấy không có mình đâu cần. Không được nữa, không được thôi, không thèm nữa. Trà chưa buồn làm như vậy. Không yêu nên thôi, anh thèm lại kiếm người yêu khác. Bà xã tối là bà nhéo tay cho chết. Here's what happens. If you don't love me anymore, I don't want you anymore. That rejection, you don't reject the person who you are afraid to lose. That's very subtle. Okay? If you don't love me anymore, I don't want you anymore. If you don't respect me anymore, I don't want you anymore. If you don't like me anymore, I don't like you. I don't need you anymore. If you're not on my side anymore, I don't want you anymore. And on and on and on. Is it clear? You reject people because you're afraid to lose them. That's the problem you don't realize. Quý vị thấy không? Không có thương tôi nữa thì tôi không có thèm đâu. Không có thích tôi nữa, tôi còn không có thèm đâu. Okay? Không có trọng tôi nữa, tôi không có thèm đâu. Thèm không, mình từ bỏ người ta tại vì mình sợ mất người ta. Thiệt sự mình sợ mất mình mới từ bỏ người ta. Nghe rõ không? Is it clear? This is what we do every single day, every single time. Mình làm gì hoài? Right, Ginny? I don't need you anymore. I'd rather be by myself. I don't need money anymore because I have enough. Okay? You see that? We reject constantly because we're afraid to lose them. Mình bỏ người ta tại vì mình sợ mất. Is it clear? If you're not afraid to lose them, you would not reject them. This is why you reject people. Mình bỏ tại mình sợ mất. Why is I feel so underappreciated? Đã như vậy rồi không ai vẫn vỗ tay như thường. Nhưng thầy thấy sao mình cố gắng quá sức rồi mình vẫn không ai thích mình hết. Không thèm nữa. I don't want it anymore. Too late. Too late. No, please don't. Khổ không? Thầy không thèm nữa đâu. Yes. Any questions? You see? Yeah. Mình sợ mất con. Mình sợ mất. Mình sợ bị tổn hại. Mình sợ bị thiếu thốn. Thành mình mới bỏ người ta. Nó sợ, khổ sợ vậy đó con. You see, have you thought about it? You know, you can elaborate, you can write, you can explain. You can write an article on a New York Times saying, you know, the secret about rejection because you're fearful. You reject people because you're afraid. That's the only reason why you reject people. Dễ sợ không? You don't even realize it. Quý vị không biết luôn. Cả đời làm như vậy. Từ bỏ người ta. Là tại mình sợ.
Lý do duy nhất mình bỏ là tại mình sợ thôi. Okay? Okay? The reason some people get divorced is because you're afraid that your wife doesn't love you as much as she loves someone else. Serious. Think about it. Quý vị nghĩ lại đi coi. Lý do mình ly dị á, Kim Điền, you pay attention honey. Con nghe kỹ Kim Điền. Lý do người ta ly dị tại vì sợ cái người vợ của mình không thứ sẽ thương người khác hơn thương mình. Dễ sợ không? Think about it. You're afraid they love you. You have someone else more than they love you. Trang says, I don't have anyone, I don't love anyone, so I'm not afraid. Ông Trang nói là ông có tình thương, thành ra ông không bao giờ sợ hết. Để thầy nói trả lời lại là bữa nào bà xã mà nghe cái bài kinh là ông nhéo tay cho mình chết. Có thấy dễ sợ không? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Nhớ. Thầy, cái người mà bỏ được thì cái người đó cũng giác ngộ thầy. Then Goyin disagrees. She says, if you can let go, you become enlightened. As long as you can let go the ego, then you can become enlightened. Cái người bỏ duy nhất á, mình có thể bỏ được là bỏ cái ngã mình mới giác ngộ được. Còn bỏ người thương mình chưa giác ngộ được. Phải quan trọng như vậy. Con biết không? Tại vì con bỏ cái xe đỏ thôi, con vẫn còn thích cái xe xanh như vậy. Con bỏ cái nhà lớn, con vẫn thích cái nhà nhỏ như thế. Vẫn chưa giác ngộ được. Phải bỏ ngã mới giác ngộ được. She says here, I have a revelation, Master. If you let go of, then if you're able to let go, you become enlightened. I said no. If you're able to let go, you won't become enlightened. The only way for you to become enlightened is to let go of one thing, the ego. You may be able to let go of a Ford, but you can't let go of a Cadillac. You are able to let go of a big house, but you can't let go of a small house. You see? The key is to know what to let go, not just to let go of anything. Okay? Is that clear? Encore. Ngày nay thầy mới giảng 3 triết lý cao siêu, rất là thấp, mà vẫn chưa được vỗ tay như thường. Khổ dễ sợ. This is how tough you guys are. I know my level is so low for you. That's why you don't even appreciate it. Okay. If you have no rejection, nếu quý vị không có từ bỏ cái gì đó, and then patriarch Lin Chi puts it, nếu quý vị không bỏ cái gì, bất cứ một cái gì hết đó, thì ngài ngài Lâm Tế nói rằng at this moment what is lacking. Ngài hỏi rằng ngay bây giờ này thiếu cái gì. Okay. Nếu như không thấy cái gì thiếu thì không còn gì để mà kìm cầu nữa. If you see there's nothing lacking, then there's no further seeking. What does it mean? Nghĩa là sao? This is the state of Buddha. Cái này là cái cảnh giới của Phật. He says, if you look at yourself, quý vị nhìn lại, cái này rất quan trọng. Nhưng quý vị tự xét. Please look into yourself. Look inside yourself. And ask yourself, what else do I want? Để thầy giảng nôm na quý vị nghe. Okay? I explain it in plain terms for you, unenlightened people. Để giảng cái chữ nôm na quý vị nghe. Bây giờ tự xét lại. Hiện bây giờ tôi còn cầu cái gì?
Còn thiếu cái gì? Tôi còn thiếu cái gì? What am I lacking? Hiền thì con đang thiếu cái gì? He says, I lack wisdom. Okay. These run my people, mấy người kinh năng nghiêm là phiền lắm, hỏi nó trả lời cao siêu mình phiền lắm. Ok, Kim Điền, vì con thiếu gì? Kim Điền. These run my people, they also give too profound answers. They boring. Kim Điền, give me what are you lacking? Con thiếu gì? Kim Điền. Kim Điền says, I refuse to answer, Master. Ok, Quảng Ngân con thiếu gì? Thiếu định lực. Của Yến says, I lack samadhi power. This is why I like her so much. Bởi vì thầy thích cái cô Quảng Ngân này vì vậy đó. How about you, Ginny? What are you lacking? So many things. So a lot of stuff. Cái cô Ginny này, cô nói là tôi thiếu nhiều quá, không biết chỗ nào. I don't know where to begin. Roberta, what are you lacking? Lots, nhiều lắm. Bhante Wanratana, what are you lacking? A green card. Cái thẻ xanh. Ngay tiếng đen rồi. I go for the heart right away. I said, green card. Không cười. Yes, my young American friend. Why are you lacking? Sleep. No, sleep. Thầy hỏi cái ông sư trẻ này, con thiếu cái gì? Ông nói con thiếu. Thầy chặn ngay, thầy nói con đang thiếu ngủ. Hả? See that? And Trang, he will never admit it. He lacks love. That's why he rejects love. Còn Travis, you know. Yeah. Okay, you see that? Okay. This is that's why the sage's teaching is so beautiful. Quý vị thấy cái lời dạy của thánh nhân nó hay vậy đó. Vì thấy ta hỏi rất, they get to the point. They said, what do you feel is lacking in your life? Ta hỏi thiếu cái gì? If you feel that nothing is lacking, what does it mean? Nếu quý vị thấy không còn thiếu gì nữa, có nghĩa là sao? Only two possible reasons. Thứ nhất, you crazy, okay, or you're a Buddha. Nếu quý vị cảm thấy mình không còn thiếu gì nữa, có hai trường hợp thôi. Thứ nhất, mình điên, okay, khùng nữa, hoặc là mình thành Phật rồi. Thank you. Please. Isn't that beautiful? This is a Buddha state. Đây là cảnh giới của Phật. Ngũ trình, tùng ma, tiếng nó tùng ma. This is phổ the chinh chiên. This is the state of Buddha. I'm complete. There's nothing lacking. That's why I don't feel I need anything else. Only the Buddha feels that way. Chỉ có Phật mới thấy như vậy thôi. Còn có người, because I tell you, people still lack Sharira, có người thì thiếu sao lời này. The people who lack sleep, có người thiếu ngủ này. The people who lack alcohol, người thiếu rượu này. The people who lack love, có người thiếu tình thương này. The people who lack respect, người thì thiếu sự kính trọng này. The people who lack money, người thiếu tiền này. Okay? The people who lack green card, có người thiếu cái thẻ xanh này. Okay? All those people, you always have something, right? Agree? Huh? That's why you know Buddha. Thành quý vị chưa phải là Phật. You can tell right away, you know Buddha. Okay? And some people says, finally some people says, I need to go. Có người khác thiếu gì? Thiếu cần phải đi. Goodbye. That's the end of today's lecture. I have to go. Thầy xin lỗi quý vị, thầy phải cần đi. Bad timing. Okay, any final question? Ai thắc mắc gì khác không? Yes.
Oh, just a quick question. Is it only the Buddha who can see that first thought, or can the Bodhisattvas? They can't see. They can't see. That's a good question. Câu hỏi có Phật mới thấy được cái tư tưởng đầu tiên hay là không? Bồ Tát có thấy được, thầy nói Bồ Tát không cách nào thấy được. Có Phật mới thấy được. Even the equal enlightenment Bodhisattva cannot even see it. Even their Bodhisattva this close to the Buddha, they still can't see it. Ngay cái người Bồ Tát mà tới cái chánh đẳng Bồ Tát, chánh giác Bồ Tát rồi mà sắp thành chánh đẳng Bồ Tát rồi, mà sắp thành Phật rồi đó cũng thấy không nổi nữa. Dễ sợ như vậy. You know what? My young American friend, they have to cultivate for billions of kalpa before they can see. That's how difficult it is. Cái người Bồ Tát mà chánh đẳng Bồ Tát, chánh giác Bồ Tát, chánh đẳng Bồ Tát sắp thành Phật tới nơi rồi, còn phải tu đã hằng hà sa số kiếp nữa mới thấy được cái đó. Nó khó như vậy. It's not easy. Khó dễ sợ. Texas, I don't believe it. I need to go. Okay. Okay. Thanks for coming. Okay, we do the transfer, and I hope you have a good shopping afternoon. Chúc quý vị buổi chiều đi shopping vui vẻ. May these merits and virtues adorn the Buddha's fearless, repaying the 4 kinds of kindness above, 8 years threefold paths below. May those who see and hear all bring forth a Bodhi mind, and when this retribution body is done, be all born a land of utmost bliss. Bow in respect to the Shariras. Nam mô Ta Chư Văn Sư Sư Li Bồ Sát. Nam mô Ta Chư Văn Sư Sư Li Bồ Sát. Nam mô Ta Chư Văn Sư Sư Lý Bồ Sát. Routine. Right. You like? Niva? Niva like in Nirvana? Nice to meet you. Nice to meet you. Thank you. Thanks for coming. Your health is not good? Oh, I see. It's tough. Good. Come back anytime. Okay. Thank you. Thank you. Thank you. Okay. No. Amy, 你可以来翻译给我吗？